Putin đưa ra cảnh báo với Hoa Kỳ về học thuyết hạt nhân mới. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Ba đã hạ thấp ngưỡng tấn công hạt nhân để đáp trả một loạt các cuộc tấn công thông thường chỉ vài ngày sau khi Nhà Trắng được cho là đã cho phép Ukraine bắn tên lửa của Mỹ vào sâu trong lãnh thổ Nga. Nga đã cảnh báo phương Tây trong nhiều tháng rằng nếu Washington cho phép Ukraine bắn tên lửa của Mỹ, Anh và Pháp vào sâu trong lãnh thổ Nga thì Moscow sẽ coi các thành viên NATO đó là những người trực tiếp tham gia vào cuộc chiến ở Ukraine. Học thuyết hạt nhân cập nhật của Nga, trong đó nêu rõ khuôn khổ cho các điều kiện mà Putin có thể ra lệnh tấn công từ kho vũ khí hạt nhân lớn nhất thế giới, đã được Putin phê duyệt vào thứ Ba, theo một sắc lệnh được công bố. Các nhà phân tích cho biết thay đổi lớn nhất là Nga có thể cân nhắc tấn công hạt nhân để đáp trả một cuộc tấn công thông thường vào Nga hoặc đồng minh Belarus tạo ra mối đe dọa nghiêm trọng đến chủ quyền hoặc toàn vẹn lãnh thổ của họ. Bức tranh toàn cảnh là Nga đang hạ thấp ngưỡng tấn công hạt nhân để đáp trả một cuộc tấn công thông thường có thể xảy ra. Alexander Gibb, một nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Nghiên cứu Hòa bình và Chính sách An ninh thuộc Đại học Hamburg cho biết, học thuyết trước đó, được nêu trong sắc lệnh năm 2020, cho biết Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân trong trường hợp bị kẻ thù tấn công hạt nhân hoặc bị tấn công thông thường đe dọa đến sự tồn tại của nhà nước. Trong một tham chiếu rõ ràng đến Ukraine và Hoa Kỳ, học thuyết cho biết bất kỳ cuộc tấn công nào của một cường quốc phi hạt nhân được một cường quốc hạt nhân hỗ trợ sẽ được coi là một cuộc tấn công chung. Học thuyết cho biết bất kỳ cuộc tấn công nào của một thành viên trong khối quân sự sẽ được coi là một cuộc tấn công của toàn bộ liên minh. Truyền thông Ukraine đưa tin rằng một tên lửa ATACMS của Hoa Kỳ đã được bắn vào Nga lần đầu tiên. Reuters không thể xác minh ngay lập tức các báo cáo đó. Điện Kremlin cho biết quân đội Nga đang theo dõi tình hình rất chặt chẽ. Vào ngày thứ 1000 của cuộc chiến tranh Ukraine, Nga cũng đưa ra định nghĩa rộng hơn về dữ liệu có thể được sử dụng để chỉ ra rằng Nga đang bị tấn công hàng loạt từ máy bay, tên lửa hành trình và máy bay không người lái. Cuộc chiến ở Ukraine đang bước vào giai đoạn mà một số quan chức Nga và phương Tây cho rằng có thể là giai đoạn cuối cùng, nguy hiểm nhất, sau khi lực lượng của Moscow tiến quân với tốc độ nhanh nhất kể từ những tuần đầu của cuộc xung đột và phương Tây cân nhắc về cách chiến tranh sẽ kết thúc. Nga và Hoa Kỳ cùng nhau kiểm soát 88% đầu đạn hạt nhân trên thế giới. Putin là người ra quyết định chính của Nga về việc sử dụng kho vũ khí hạt nhân của Nga. Các tài sản trú ẩn an toàn như trái phiếu chính phủ, đồng yên Nhật và vàng đã tăng mạnh sau khi học thuyết cập nhật của Nga được công bố. Các nhà ngoại giao Nga cho biết cuộc khủng hoảng hiện tại có thể so sánh với khủng hoảng tên lửa Cuba năm 1962 khi hai siêu cường thời chiến tranh lạnh tiến gần nhất đến chiến tranh hạt nhân có chủ đích và cảnh báo rằng phương Tây đang mắc sai lầm nghiêm trọng nếu họ nghĩ rằng Nga sẽ lùi bước trong vấn đề Ukraine. Điện Kremlin cho biết Nga coi vũ khí hạt nhân là một biện pháp răn đe và mục đích của văn bản cập nhật là để làm rõ với những kẻ thù tiềm tàng về sự trả đũa không thể tránh khỏi nếu họ tấn công Nga. Bây giờ không thể đánh giá thấp nguy cơ xảy ra xung đột vũ trang trực tiếp giữa các cường quốc hạt nhân. Những gì đang xảy ra không có gì tương tự trong quá khứ. Chúng ta đang tiến qua lãnh thổ quân sự và chính trị chưa được khám phá. Sergei Ryabkov, Thứ trưởng Ngoại giao Nga phụ trách kiểm soát vũ khí và quan hệ với Hoa Kỳ, cho biết những thay đổi chính đối với học thuyết hạt nhân đã được Putin nêu bật vào tháng 9. Các nhà phân tích cho biết vào thời điểm đó rằng sự thay đổi đối với học thuyết là một nỗ lực của Putin nhằm vạch ra một ranh giới đỏ cho phương Tây. Khi được hỏi liệu việc công bố sắc lệnh có liên quan đến quyết định của Nhà Trắng cho phép Ukraine bắn tên lửa của Hoa Kỳ vào sâu trong lãnh thổ Nga hay không, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết học thuyết đã được công bố một cách kịp thời. Răn đe hạt nhân nhằm mục đích đảm bảo rằng một đối thủ tiềm tàng hiểu được sự trả đũa không thể tránh khỏi trong trường hợp xảy ra hành động xâm lược đối với Liên bang Nga hoặc các đồng minh của nước này, Peskov cho biết. Theo Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Bill Burns, Hoa Kỳ vào năm 2022 đã rất lo ngại về khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga đến mức đã cảnh báo Putin về hậu quả của việc sử dụng những vũ khí như vậy.